Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình mời các bạn cùng mình làm món hủ tiếu Nam Vang nha. Món ngon dễ ăn được ưa chuộng khắp Nam Bộ và nhất là tại Sài Gòn. Tô hủ tiếu nóng hổi, ngọt thanh kết hợp với nhiều nguyên liệu đa dạng khiến nó dễ biến tấu để phù hợp với nhu cầu thực khách của từng vùng. Cách nấu không khó nhưng có nhiều cái cần nhớ nên mình sẽ chia sẻ theo cách cô đọng nhất để các bạn có thể làm theo và thành công dễ dàng nha. Nào mình cùng vào bếp thực hiện ngay thôi. Nhớ bấm đăng ký và biểu tượng cái chuông để nhận thông báo khi mình có món ngon mới nhé. Trước khi bắt đầu, mời các bạn theo dõi qua từng phần nguyên liệu và liều lượng mà chúng ta sẽ sử dụng nhé. Phần xương này mình sơ chế bằng cách ngâm với nước có pha muối và giấm pha loãng. Cứ nửa tiếng các bạn thay phần nước khác và ngâm rửa cho đến khi nước trong lại là được ha. Thời gian ngâm ít nhất là khoảng 1 tiếng rưỡi đó các bạn. Tiếp theo mình sẽ rửa gan và cật heo. Cật này thì mình sẽ làm đôi và lạng bỏ đi cái phần trắng bên trong. Mình lạng kỹ một chút vì phần này rất là hôi. Còn phần gan thì mình cắt nó ra thành từng miếng nhỏ như vậy nè, để rửa cho nó ra hết phần máu động bên trong. Khi luộc thì gan sẽ trắng rất ngon. Bây giờ mình sẽ cho hết nó vào thau ha. Cho vào 1 muỗng canh muối, vắt vào nửa trái chanh. Dùng tay bóp cho nó ra chất bẩn và bán đi mùi hôi nha. Các bạn có thể dùng hỗn hợp muối, rượu và gừng cũng được ha. Sau đó thì mình rửa lại thật sạch nha. Xong rồi mình cho cật vào ngâm trong nước đá. Còn gan thì ngâm trong sữa tươi, giúp cật được giòn và gan thì thơm mềm hơn. Ngâm khoảng 20 phút đó các bạn. Xong rồi mình vớt cả hai ra và rửa lại cho sạch nhé. Tiếp theo mình sẽ sơ chế xương. Mình cho vào nồi nước ấm nè, cho vào thêm một chút muối, vài lát gừng tươi. Sau đó cho xương vào. Đợi nước sôi khoảng 3 phút. Mình tắt lửa và vớt xương ra. Đem xương đi rửa. Mình rửa kỹ từng miếng xương với vòi nước như vậy nè các bạn, để cho nó sạch hết phần máu động trong xương. Chính phần này sẽ làm nước dùng bị đục và tanh, nên các bạn nhớ sơ chế kỹ để nước lèo được thơm ngon nha. Phần thịt này sau khi rửa sạch mình cũng trụng qua nước sôi luôn với một ít muối và gừng sắc lát, giống như mình trụng xương vậy á. Bây giờ mình tiến hành nấu nước dùng luôn nha các bạn. Cho hết xương vào và cho vào nồi 4 lít nước. Cho vào vài viên đường phèn, khoảng 10 gram đó các bạn. Nhớ đo mực nước để khi nấu xong mình sẽ châm lại như mực nước ban đầu nhé. Mình mở lửa lớn cho nước nhanh sôi nè. Ở 20 phút đầu tiên này các bạn nhớ thường xuyên hớt bọt ha. Do mình sơ chế kỹ thì lượng bọt cũng ít đó các bạn. Xong rồi mình hạ lửa nhỏ xuống dưới trung bình nha các bạn. Giữ cho mặt nước nó sôi nhẹ. Đừng để nước sôi mạnh quá, nước lèo sẽ bị đục đó nha. Trong lúc này mình sẽ đi sơ chế các nguyên liệu khác. Phần mỡ heo này mình cắt nhỏ khối vuông khoảng 1 cm. Để cho nhanh thì cái phần khô mực này mình bọc ráp và cho vào lò vi sóng quay trong 30 giây. Các bạn có thể nướng trên bếp cũng được ha. Mình dùng mực nhỏ, nếu mà bạn mua được mực to thì nó ngọt hơn nha. Hành tím và gừng này mình sẽ gói vào trong giấy nhôm và cho vào lò nướng trong 10 phút. Lưu ý gừng và hành tím các bạn phải nướng cho thật chín để nước dùng ngọt và có mùi thơm nhẹ chứ không gắt mùi nha các bạn. Hành tím và gừng đã chín, mình lột vỏ sạch sẽ nha. Phần gừng này thì mình cắt ra và sử dụng 1/2 thôi nha. Cắt sơ trên phần đầu hành một chút. Tôm khô này mình đã ngâm và rửa sạch và để ráo nước rồi. Bây giờ mình sẽ cho vào chảo rang lên. Khi nghe mùi thơm là được ha.
mình đổ ra chén luôn. Hành lá này mình băm một ít đầu hành. Cắt nhuyễn phần lá hành. Tỏi thì mình lột vỏ và băm tỏi luôn, để chút nữa mình làm tỏi phi ha. Phần tỏi phi này là topping không thể thiếu cho món này đó các bạn. Xong rồi mình băm hành tím nè. Hẹ và cần thì mình cắt khúc ra như thế này. Cắt chanh ớt ra luôn, để lát nữa để ra chén dùng chung với hủ tiếu nha các bạn. Tiếp theo mình ướp thịt xay nha. Mình ướp vào khoảng 1 muỗng canh hành băm, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng cà phê nước mắm. Trộn đều lên và để 15 phút cho thịt thấm. Bây giờ mình quay lại nồi nước dùng. Mình đã hầm được 40 phút rồi. Mình cho khô mực và tôm khô vào. Tiếp tục hầm với lửa nhỏ nha. Trong khi chờ nồi nước dùng thì mình sẽ đi phi tỏi. Cho vào chảo 4 muỗng canh dầu ăn. Cho tỏi vào phi với lửa nhỏ. Khi thấy tỏi hơi chuyển màu á, các bạn tắt bếp nha. Độ nóng của dầu còn lại sẽ làm tỏi vàng thêm chút nữa là vừa. Mình lọc lấy phần tỏi phi để riêng ha. Tiếp tục mình sẽ thắng mỡ luôn nha. Cho mỡ vào chảo nè. Cho thêm chút nước. Xào lên cho mỡ chín săn lại và mỡ sẽ ra nước mỡ từ từ. Tóp mỡ vàng rồi thì mình cho tóp mỡ ra chén luôn ha. Mình dùng cái chảo này luôn. Cho vào 1 muỗng canh mỡ nước mới thắng xong á. Cho vào chút hành tím vào xào nè. Khi hành bắt đầu tỏa mùi thơm, mình cho thịt đã ướp lúc nãy vào xào. Thêm một vá nước lèo cho thịt được chín mềm và không bị đen nha. Xong rồi cho tất cả ra tô. Quay lại nồi nước dùng. Mình đã hầm được 1 giờ 20 phút rồi. Mình cho vào nồi 100 g hành tím nướng hồi nãy á, và 40 g gừng nướng. Củ cải này thì mình gọt vỏ. Cắt củ cải ra khoanh như thế này. Cho vào luôn nha. Củ cải và hành rất nhanh mềm nên mình sẽ cho vào sau để nó không bị nhũn trong quá trình hầm lâu. Tiếp theo mình sẽ luộc thịt. Cho nước nóng vào nồi. Cho nửa muỗng cà phê muối và 1 lát gừng nướng vào nồi, rồi cho thịt vào luộc. Các bạn có thể cho vào nồi hầm xương luộc cho tiện cũng được. Vì nồi của mình đầy quá nên mình luộc riêng. Nhớ trở thịt để thịt được chín đều nha các bạn. Mình luộc gan luôn nè. Cho 1 củ hành tím và vài lát gừng. Cho nửa muỗng cà phê tiêu. Nước sôi thì cho gan vào luộc. Với miếng nhỏ như vậy các bạn luộc khoảng 5 phút là gan chín rồi. Vớt ra và cho vào tô nước lạnh để gan không bị đen nha. Mình luộc cật luôn ha các bạn. Cho nước sôi vào và cho hành tím, gừng, sả đập dập vào. Nhớ cắt hình mắt võng cho đẹp ha. Khâu này thì tùy các bạn nha. Mình luộc khoảng 6 phút là cật chín. Mình vớt ra và ngâm vào nước để cho cật được giòn và không bị đen. Rồi mình tiếp tục luộc tôm luôn. Khoảng 3 phút là tôm chín rồi mình vớt ra và để nguội ha. Rồi trứng cút này thì mình luộc chín luôn nha các bạn. Phần thịt thì mình đã luộc được 50 phút rồi. Thịt chín rồi mình vớt ra luôn. Cho vào nước lạnh ngâm để thịt không bị đen. Bây giờ mình sẽ cắt gan ra thành từng lát như vậy nè. Tiếp theo mình sẽ xắt thịt ra thành lát luôn ha. Tôm thì mình lột vỏ. Nhớ chừa đuôi tôm cho đẹp ha.
Lột trứng cút luôn để lát nữa cho lên mặt tô nha các bạn. Xong rồi mình đi trụng hủ tiếu nè. Mình dùng hủ tiếu khô nên mình sẽ ngâm nước trong 10 phút. Xong rồi cho vào nước sôi, trụng trong 5 phút. Rồi mình đem đi rửa với 2 lần nước và để cho ráo. Nồi nước lèo mình đã hầm được 2 giờ 30 phút tính từ khi nước sôi á. Bây giờ mình sẽ vớt tất cả ra ha, chừa lại phần xương. Nước luộc thịt khi nãy á, mình lượt qua rây cho vào nồi nước lèo luôn nha. Và châm thêm lượng nước sôi vào để bù lại lượng nước đã bốc hơi theo mực nước đánh dấu lúc ban đầu. Xong rồi mình vớt xương ra luôn ha. Xíu quách gân nở rất là ngon nè. Bạn nào thích nhậu không à? Các bạn có thể lượt lại cho nước lèo được trong nha. Mình thì dùng cái vật lưới này vớt cho sạch là được. Nước lèo phải trong như vậy mới ngon nè các bạn. Bây giờ mình bắt đầu nêm nếm cho nồi nước lèo nha. Dùng một cái tô nè, cho vào 30g đường phèn, 24g hạt nêm, 2 muỗng canh đó các bạn, 15g muối, 1 muỗng canh nha, 20g đường cát, khoảng 1 muỗng canh rưỡi đó các bạn, 15g bột ngọt, khoảng 1 muỗng canh nha. Cho tất cả gia vị nêm vào nồi, khuấy tan và thử lại. Vừa lắm các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh chút xíu cho vừa khẩu vị gia đình ha. Vì độ mặn của khô mực và tôm khô có khác nhau các bạn nhé. Mình cho hủ tiếu vào tô. Các bạn trộn một ít dầu tỏi phi để hủ tiếu không bị dính vào nhau ha. Lần lượt xếp tất cả mọi thứ đã chuẩn bị vào nè. Món này hấp dẫn, một phần vì sử dụng topping rất đa dạng luôn. Làm hơi cực xíu mà ăn ngon lắm các bạn ơi. Nếu có, bạn có thể thêm mực, lòng heo nữa càng ngon. Thêm vài cọng hẹ, cần tàu nữa cho thơm hết. Chan nước lèo thiệt nóng lên mặt tô. Wow, hấp dẫn chưa nè. Một tô hủ tiếu cần khoảng 120g hủ tiếu trụng, 350ml nước lèo là vừa. Gia vị thơm không thể thiếu đó là tỏi phi vàng, rất đặc trưng của món này luôn á. Khi ăn cho thêm rau ăn kèm, có xà lách, giá và tầng ô nữa cho đầy đủ ha. Rắc thêm chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm nghe. Nhớ thêm chanh ớt nữa cho giống ngoài hàng nha. Đối với những món ăn có nước dùng á, thì phần nước lèo là quan trọng nhất quyết định món ăn có ngon hay không, nên mình sẽ thử nước lèo trước nha. Nước lèo trong nè, thơm, vị ngọt rất đậm đà. Gan, thịt, tôm, mềm, giòn và rất ngọt. Cợt thì không hề có mùi chút nào nghe. Sợi hủ tiếu mềm dai. Tất cả làm nên tô hủ tiếu Nam Vang như lời của bà mình nói, hủ tiếu ngọt thâm trầm. Chúc các bạn nấu hủ tiếu Nam Vang thật ngon cho gia đình vào dịp cuối tuần nhé. Nếu thích video nhớ bấm like, đừng quên đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông bên cạnh để nhận thông báo khi mình chia sẻ món ăn mới nhé. Các bạn cũng có thể truy cập website của baBình-Dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.